Trong màn đêm đặc quánh, ngọn gió không chỉ mang theo hơi lạnh mà còn cuốn theo một mùi hương chết chóc. Trâu rừng kép, những kẻ lang thang trên thảo nguyên với biệt danh đáng sợ. Chúng được mệnh danh là cái chết đen. Chúng đến đây không phải để tìm cỏ non. Chúng đến vì một mối thù trùng kiếp với loài sư tử. Cả đàn voi khổng lồ cũng cảm nhận được sự căng thẳng ngột ngạt đang bao trùm. Nhưng sư tử con hoàn toàn đơn độc, như một mục tiêu bất động, nhỏ bé đến tội nghiệp giữa những gã khổng lồ đầy hận thù. Chỉ một thoáng đánh hơi là đủ để thay đổi tất cả. Trong đôi mắt hằn học của loài trâu rừng không có khái niệm sư tử vô tội. Ngay cả một chú sư tử nhỏ cũng bị xem là mầm mống của một sát thủ tương lai cần phải bị tiêu diệt ngay lập tức. Hỗn loạn bùng nổ. Đây là cuộc đua sinh tử giữa một bên là da thịt non nớt và một bên là cỗ xe tăng sống. Tốc độ đối đầu với sự bền bỉ. Dù sư tử con linh hoạt, nhưng gã trâu đực kia là một kẻ tàn nhẫn không biết mệt mỏi. Mặt đất rung chuyển dữ dội theo từng nhịp móng guốc tử thần đang sầm sập lao tới. Phía trước cậu chợt hiện ra một bức tường gai rậm rạp. Đó là một rào chắn không thể xuyên thủng, hay là thánh địa cuối cùng cho kẻ đang tuyệt vọng. Không chút do dự, cậu lao thẳng vào. Những chiếc gai sắc nhọn xé toạc lớp lông tơ, đau đớn, nhưng chính chúng lại trở thành tấm khiên vững chãi chặn đứng con quái vật. Kẻ truy sát quá to lớn và cục mịch để có thể lách qua. An toàn. Bị cầm tù giữa những bụi gai, nhưng ít nhất cậu còn sống. Mối nguy hiểm dường như đã qua đi, hoặc chưa hẳn. Trong những bụi rậm sâu thẳm nhất, sự tĩnh lặng chỉ là dối trá. Một tiếng động sột soạt ngay phía sau lưng. Hai đốm sáng phản chiếu ánh trăng lạnh lẽo đang nhìn chằm chằm vào cậu. Đó không phải là một kẻ săn mồi quen thuộc. Đó là thứ gì đó kỳ quái hơn nhiều. Lửng mật. Nếu tính trên tỷ lệ trọng lượng cơ thể, đây chính là sinh vật không biết sợ là gì nhất trên toàn cõi châu Phi. Sư tử con đã đối mặt với người khổng lồ, sống sót và quái vật. Nhưng liệu cậu có thể đối phó với gã giang hồ cọc cạch